Đêm khuya tôi nghe thấy tiếng trẻ con khóc dưới lầu. Hỏi một câu trong nhóm chủ sở hữu, cô không nghe thấy tiếng trẻ con khóc sao? Ngay sau đó tôi thấy một tin nhắn lóe lên. Không phải là nhét cống vào rồi sao? Tôi giật mình, xem tin nhắn là 304 gửi. Lý do nói thoáng qua, bởi vì hắn ta lập tức thu lại tin nhắn, còn nhanh chóng bổ sung một câu. Gửi nhầm rồi, xin lỗi. Tôi lập tức nhận ra, một em bé bị ném xuống cống và chết đuối. Đây là 304 không chỉ có liên quan, thậm chí hắn còn là kẻ chủ mưu. Hắn thu lại tin nhắn đó, rõ ràng là dùng để chất vấn đồng bọn, nhưng có thể là quá kích động, tay trơn nên mới gửi trong nhóm. Tôi càng nghĩ càng sợ, định nói chuyện với chú bảo vệ ở tầng 1. Dù sao, tòa nhà này của chúng tôi là phòng ngủ ở ngoại ô, tương đối xa xôi. Không ngờ bảo vệ lại là người đầu tiên gửi tin nhắn trong nhóm. Đừng nói bừa là tiếng mèo kêu, đi ngủ đi. Tôi thấy lạ, bởi vì gần như khi chúng tôi chuyển đến, tôi đã gặp phải mèo hoang làm phiền người dân. Sau hiện tượng, an ninh còn chủ động bỏ các vật dụng kích thích, đuổi mèo hoang. Kể từ đó, không có tiếng mèo nào xung quanh tòa nhà này. Hơn nữa bảo vệ lập tức lại gửi tin nhắn riêng cho tôi. Khóa cửa sổ, đừng ra ngoài. Tôi vội vàng gửi tin nhắn hỏi anh ta. Chuyện gì vậy? Bảo vệ trả lời, em bé của cư dân gần đó bị bắt cóc. Buổi chiều tôi mới đổ vào thông báo của ủy ban khu phố. Tôi đã khóa cửa dưới nhà rồi. Cô khóa cửa và cửa sổ cho đến khi hắn bị bắt. Tôi đã chết lặng. Có người trộm trẻ sơ sinh và chết đuối trong cống. Thật kinh khủng. Vào lúc này, 304 cũng gửi cho tôi một tin nhắn riêng. Thực ra tôi cũng nghe thấy tiếng em bé khóc. Có muốn cùng xuống lầu xem không? Da đầu tôi ngứa ran, rõ ràng là đang dụ tôi ra khỏi nhà. Bởi vì tiếng khóc của em bé đã ngừng từ lâu rồi, rất có thể đã được rửa. Cho nên hắn để tôi xuống lầu là muốn rớt tôi. Nhưng suy nghĩ thứ hai, mọi chuyện rất rõ ràng, tôi chỉ cần trì hoãn thời gian là được rồi, tôi trả lời. 304 là tôi nghe nhầm rồi. Muộn thế này thì không xuống được nữa. Phong chuyển về này tuy xa xôi, nhưng nó không phải là một nơi nằm ngoài luật pháp. Cảnh sát sẽ đến. Hơn nữa bảo vệ cũng khóa cửa dưới nhà. 304 cũng không chạy được. Tôi vừa nghĩ vậy, 304 vừa hỏi tôi, chúng ta không thể rời khỏi tòa nhà này sao? Tôi ngạc nhiên khi họ đoán được điều đó. Nhưng không sao. Tôi trả lời anh ấy nói, tôi không biết gì cả, đừng hỏi tôi có việc gì. Nhưng 304 lại đột nhiên nói với tôi, chị ơi, chị hiểu lầm rồi. Không phải tôi là người nguy hiểm, là người bảo vệ khóa cửa. Câu nói này khiến tôi chú ý. Bởi vì tôi nhận ra cánh cửa đã bị khóa. Tôi cũng không chạy được. Nhưng không nghi ngờ gì, người rút lại thông tin kỳ lạ đó là 304 mới là người xấu. Không cần phải nghi ngờ. Tại sao anh ta có thể đổ thừa cho nhân viên bảo vệ? Tôi tò mò hỏi lại anh ta một câu. Anh cũng biết là tôi thấy anh đã gửi tin nhắn trong nhóm chưa? Sao anh dám tiếp tục lừa dối tôi? Tôi tưởng anh ta không có gì để nói. Không ngờ anh ấy lại lập tức trả lời tin nhắn của tôi. Cô thật sự hiểu lầm rồi, tôi sẽ giải thích với em bé ngay. Nhưng cô có để ý không? Người khóa cửa có thể không phải là bảo vệ. Anh ta đề cập như vậy, tôi lại nhớ ra một chi tiết nhỏ ở trên. Rõ ràng tự tay đuổi hết mèo hoang gần đó rồi. Lại, nhưng người bảo vệ dường như đã quên mình đã làm chuyện đó. Còn lén nói là tiếng mèo kêu. Như vậy mọi người đều không thể đồng ý. Chẳng lẽ tối nay chuyện này không đơn giản như vậy sao? Người đàn ông với điện thoại của nhân viên bảo vệ không còn là nhân viên bảo vệ của chúng tôi nữa. Tôi lập tức hỏi 304. Vậy anh nói xem chuyện gì đang xảy ra với em bé đi. 304 lập tức gửi rất nhiều tin nhắn đến đây. Tôi sống ở tầng trên, lô hàng đó là anh họ của tôi. Trước đây làm lớn bụng của cô gái nhà người khác. Cô gái vẫn đang học, trốn khỏi gia đình. Hôm trước cô gái sinh con trong ký túc xá, không biết phải làm gì, để anh họ tôi mang đi. Hắn cũng không biết xử lý như thế nào, tôi cũng không biết xử lý như thế nào. Cuối cùng chỉ có thể quyết định cắm cống và chết đuối. Nhưng vấn đề là, sau khi anh họ tôi đi, cô gái đó hình như lại chảy máu, không dám nói với người khác. Hôm qua thích ở trong ký túc xá. Vấn đề đến rồi, gia đình cô gái dường như đã tìm thấy anh họ của tôi. Cha của cô gái đó là một kẻ giết người được thả. Tôi hiểu ngay lập tức, ý anh ta là cha của cô gái đã đến để trả thù. Và anh ta cũng chế ngự an ninh ở tầng dưới, khóa cửa. Vậy điều tiếp theo anh ta sẽ làm là gì? Giết chết 404 hộ gia đình. Nhưng suy nghĩ thứ hai, người thuê 404 này không phải anh ta nên rửa sao? Làm lớn bụng không dám nhận, còn hại mạng người ta nữa. Và rất có thể, cô gái sinh con trong ký túc xá
Cô ấy còn rất trẻ, nhỏ đến mức có thể 404 muốn nhận ra, không thể nhận ra, cho nên mới có thể như vậy. Không đợi 304 tiếp tục nói gì, tôi trực tiếp trả lời cô ấy nói. Tốt đấy, đáng chót. Không ngờ 304 lại nói. Nên giặt thì đi giặt. Nhưng vấn đề là tôi sợ chúng ta phải chết cùng nhau. Theo tôi biết, cha của cô gái này thật tàn nhẫn. Hắn đang bị bắt, chắc chắn sẽ bị kết án tử hình. Dù sao cũng là thích, còn không bằng diệt khẩu đâu. Cô nói có phải không? Tôi chỉ cảm thấy tê da đầu. Bởi vì tôi cũng đồng ý với suy đoán của anh ấy. Và lối ra duy nhất đã bị khóa. Tôi vội hỏi 304. Còn anh họ anh ấy sẽ không bị thương chứ? 304 lại trả lời tôi nói. Tôi vừa gửi nhầm tin nhắn trong nhóm, là muốn gửi cho anh ta. Nhưng anh ấy vẫn không trả lời tôi. Tôi cũng không biết anh ấy đã tỉnh chưa. Cho nên cô cũng phải cẩn thận. Tôi sợ quá. Không chút do dự gọi 110 báo cảnh sát. Nhưng tổng đài viên lại nói với tôi vì khu vực xa xôi, đội tuần tra sẽ mất một chút thời gian. Sau khi cúp điện thoại, tôi đang muốn gửi tin nhắn đến 304. Không ngờ, lại nhận được tin nhắn riêng từ bảo vệ. 304 cư dân có liên lạc với cô không? Cho dù hắn nói gì cũng đừng tin. Cô có thể không tin tôi, nhưng cũng đừng tin hắn. Hắn nhất định sẽ yêu cầu cô làm gì đó. Đừng hứa. Khóa cửa ra vào và cửa sổ bỏ qua. Mấy câu nói này càng làm tôi cảm thấy khó hiểu. Nếu hắn ta là tội phạm, mục đích chính của hắn giết chết 404 hộ gia đình để trả thù, đúng không? Và để rớt, hắn có thể sẽ rớt chết. Tôi đã nói chuyện với những người trong nhóm 304 nếu muốn làm như vậy. Vậy tại sao hắn cứ nhấn mạnh với tôi phải khóa cửa ra vào và cửa sổ? Đây không phải lần đầu tiên hắn nói với tôi như vậy. Tôi nghĩ là có 7 điều. Và sau đó 304 gửi cho tôi một tin nhắn. Nó khiến tôi cảm thấy mọi thứ không đơn giản nữa. Gọi cho anh họ tôi, anh ấy cũng không trả lời. Tôi sợ có gì đó không ổn. Phòng an ninh có chìa khóa dự phòng của chúng tôi không? Chờ anh ta đến cửa thì chúng ta xong rồi. Phải chống cự mới được. Nếu không chúng ta tập hợp lại, hay đánh một cơ hội thắng mới tương đối cao. Tôi sửng sốt, bởi vì đây là lần thứ 304 bảo tôi ra ngoài. Đây chính xác là những gì nhân viên bảo vệ nhắc nhở. 304 nhất định sẽ yêu cầu tôi làm gì đó. Một cảm giác khủng hoảng nảy sinh. Không, những chuyện 304 nói không phải là sự thật tối nay sao? Lúc này tôi chỉ cảm thấy không ai đáng tin. Đặc biệt là những gì người bảo vệ nói. Lòng tin của tôi đối với 304 cũng xuất hiện khủng hoảng. Sau một phút suy nghĩ, tôi tìm thấy nó trong nhóm chủ sở hữu, nhân vật chính thực sự của sự kiện. 404 hộ gia đình mặc dù không có nhiều hy vọng, nhưng tôi vẫn gửi tin nhắn cho anh ấy và hỏi anh ấy. Anh ổn chứ? Nhưng điều làm tôi ngạc nhiên là anh ta lập tức trả lời tin nhắn của tôi. Tôi không sao. Tôi đã bị lừa. Không phải tôi nên hỏi cô có sao không? Cô mới là đối tượng bị trả thù. Không ngờ anh ta cũng hỏi lại tôi như bị bịt mắt. Trả thù gì? Không phải bạn là người muốn ăn sao? Tôi đã bị bối rối rồi. Vì vậy, tôi đã chọn một câu hỏi đơn giản nhất để hỏi anh ấy. Cư dân sống ở 304, đây có phải là anh họ của anh không? 404 trả lời tôi. Tất nhiên là không rồi. Anh ta vẫn chưa tỉnh. Tôi đột nhiên hiểu ra, tất cả những gì 304 nói với tôi có thể là vô nghĩa. Cái gì làm cái đó làm to bụng của nữ sinh. Tất cả đều là giả. Lý do anh ấy nói những lời này là hướng dẫn tôi không đi tìm 404. Ví dụ, 404 là anh họ của anh ấy vẫn chưa trả lời. Có thể bị rớt 5, thông tin đều là. Nếu không phải bảo vệ lại gửi tin nhắn xen vào, tôi thực sự không mong đợi để tìm 404 và 10. Vậy sự thật là gì? Tôi không thể chờ đợi để đưa tôi và 304 đầy đủ ảnh chụp màn hình lịch sử trò chuyện, sau đó gửi cho 404. Mới hỏi anh ta xem. Anh ấy nói với tôi rất nhiều chuyện. Chuyện gì vậy? Mười mấy giây sau, ước tính 404 cũng xem xong lịch sử trò chuyện rồi mới nói cho tôi biết. Vớ vẩn. Những gì tôi trải qua bên này hoàn toàn khác với cô. Ngay sau đó, anh ấy cũng đặt lịch sử trò chuyện của một ảnh chụp màn hình gửi cho tôi. Tôi đặt cọc xem. Đây là cuộc trò chuyện của bảo vệ với anh ta. Lúc đầu là bảo vệ chủ động gửi tin nhắn riêng cho anh ta. Nếu chưa ngủ, xin đừng nói chuyện với chủ sở hữu. Vui lòng khóa cửa ra vào và cửa sổ. Đừng ra ngoài. 404 lập tức hỏi lại anh ta chuyện gì đã xảy ra. Bên ngoài không phải là tiếng mèo kêu và câu trả lời mà nhân viên bảo vệ gửi cho anh ta giống như hai câu tôi gửi cho tôi.
Em bé của cư dân gần đó bị bắt cóc. Buổi chiều tôi mới đến nhận thông báo của ủy ban khu phố. Tôi đã khóa cửa dưới nhà rồi. Anh khóa cửa và cửa sổ cho đến khi hắn bị bắt. Cùng một câu chuyện. Chỉ là 404 lại hỏi anh ta, vậy liên quan gì đến tôi? Anh đã báo cảnh sát chưa? Khi nào cảnh sát tới? Bảo vệ nghiêm khắc cảnh cáo hắn đương nhiên là việc của anh. Em bé ngốc nghếch cũng làm được. Không chắc anh ta sẽ che đậy tội ác hay trốn thoát. Giết tất cả những người nói chuyện với chủ sở hữu. Vì vậy, đừng gửi tin nhắn bên trong nữa. Cảnh sát nói nửa tiếng nữa sẽ đến, nhưng vì xa xôi có thể lâu hơn một chút. Nhớ đóng cửa sổ. Tôi chợt nhận ra, thảo nào bảo vệ lại chủ động nhắn tin riêng cho tôi. Thì ra ngay từ đầu hắn đã xác định tôi đang gặp nguy hiểm. Nói vậy, hắn thật sự là một người tốt bụng. Nói tôi hiểu lầm hắn. Và hắn nói đó là tiếng mèo kêu, chắc chắn cũng là để cho 304 xem. Để trấn an hắn. Vấn đề thực sự là 304. Nhưng tôi vẫn không hiểu. Đánh cắp một em bé là cái quái gì vậy? Trộm tiền, trộm vật có giá trị tôi cũng hiểu. Ăn cắp trẻ sơ sinh là điều chưa từng có. Điều này không chỉ làm lúc cho tôi nghi ngờ bảo vệ. Thực ra đó là phần kỳ lạ nhất của toàn bộ sự việc. Sau khi làm rõ 304 là người xấu, tôi chỉ yên tâm một chút thôi. Nhưng lúc này tôi lại nhận được một tin nhắn riêng khác. Chạy đi, đừng trốn ở nhà. Tôi đã bị lừa. Bởi vì thông tin này không phải ai ở trên gửi cho tôi, mà là một người hàng xóm xa lạ 501. Tôi thậm chí còn quay lại nhóm chủ sở hữu để xem, cũng không thấy anh ta nói chuyện. Tại sao anh ấy đột nhiên đưa cho tôi, gửi tin nhắn đột ngột như vậy? Tôi vội vàng hỏi. Nghĩa là sao? Đang nói gì vậy? Và anh ấy nói với tôi biết chúng ta là những kẻ rớt người. Vừa rồi bảo vệ cũng nhắn tin riêng cho tôi, bảo tôi đừng nói chuyện trong nhóm chủ sở hữu, nếu không sẽ bị nhắm mục tiêu. Nhìn thấy câu này thì tôi hiểu. Trước đây tôi cũng cảm thấy kỳ lạ, tại sao bảo vệ lại gửi tin nhắn riêng tư cảnh báo vô cớ. Tôi nghĩ 404 có gì đặc biệt. Tất nhiên là không rồi. Vì bảo vệ gửi tin nhắn riêng cho mọi người cảnh báo một lần, cho dù đối phương còn thức hay không, đều làm xong nghĩa vụ nhắc nhở. Nói vậy, anh ấy là một nhân viên bảo vệ tuyệt vời. Nhưng đây là vấn đề. Lời khuyên của hắn cho chúng tôi là khóa cửa ra vào và cửa sổ. Đừng nói chuyện trong nhóm chủ sở hữu. Tại sao 501 đột nhiên lại bảo tôi đừng trốn ở nhà để trốn thoát? Điều này hoàn toàn trái ngược với lời bảo vệ. Tôi đã ném vấn đề này cho anh ta. Vì anh biết mọi thứ. Sao anh dám để tôi ra ngoài? Và anh ấy nói thẳng với tôi. Cũng bị bảo vệ nói, nhà cô không đổi khóa phải không? Vậy phòng an ninh có chìa khóa dự phòng của nhà cô. Tôi đang ở đây. Tôi đã không thay khóa cửa kể từ khi tôi vào. Nhưng điều này thật vớ vẩn. Bởi vì rõ ràng bảo vệ là phòng thủ nhất. Làm sao có thể rửa được? Cho nên tôi cũng lập tức hỏi lại. Sao anh biết hắn đã chớp? Nhưng anh ấy lại gửi đến một hình ảnh. Đó là từ cửa sổ phòng an ninh tầng 1. Nhìn vào góc nhìn. Và bên trong, nhân viên bảo vệ mặc đồng phục đã được tháo dỡ. Mặt đất mỏng manh khiến da đầu tôi tê dại. Bảo vệ thật sự chốt rồi. Tôi không thể chờ đợi để hỏi 501. Làm thế nào anh có được bức ảnh này? Đây là tôi chụp. Tôi sẽ kiểm tra chìa khóa dự phòng trong phòng an ninh. Quả nhiên là bị trộm rồi. Tôi bị sốc. 501 này là ai vậy? Tôi thực sự không có ấn tượng gì về hắn cả. Nói không quen biết cũng không quá. Và anh ấy cũng tiếp tục gửi tin nhắn cho tôi. Nếu không còn nữa, điều đó có nghĩa là kẻ giết người đang đi lên. Đó là lý do tôi bảo cô chạy đi, tìm cách nào đó để gặp tôi ở phòng an ninh. Tôi do dự một lát, hay là quyết định trực tiếp hỏi hắn. Anh là ai? Sao anh biết có kẻ giết người mà vẫn dám xuống phòng an ninh? Câu trả lời của anh ta làm tôi kinh ngạc. Tôi là gián điệp, cảnh sát đến đây để làm việc bí mật. Tôi không chỉ không sợ kẻ giết người và đưa hắn ta ra trước công lý, nhưng vấn đề bây giờ là 304 đã biến mất sau khi giết xong nhân viên bảo vệ. Tôi sợ hắn sẽ làm tổn thương mọi người, cho nên các người nhanh chóng xuống đây gặp nhau ở thành phố Bảo An. Cái quái gì vậy? Tôi nửa tin nửa nghi ngờ tiếp tục hỏi. Câu trả lời, có trường hợp nào ở đây không? Hắn dừng lại một lát. Tôi tưởng hắn ta đang đánh máy. Không ngờ tôi lập tức bị kéo vào một nhóm nhỏ. Bên trong không chỉ có tôi và hắn, ngoài ra còn có 404 hộ gia đình, với một hộ gia đình 202 khác mà tôi cũng chưa liên lạc. 501 trong nhóm nói từng cái một nói chuyện riêng tư quá mất thời gian. Tôi ở đây để nói sự thật. Có một em bé bị đánh cắp gần đó là thật. Đó cũng là mục đích của tôi.
Đây không phải là trường hợp bình thường, đó là một vụ án lớn mà chúng tôi đã theo dõi từ lâu. Bởi vì, mục đích hắn trộm đứa bé là để chế biến thành người anh mạ vàng. Sau đó bán với giá cực cao. Đi xem cái này. Tôi bị sốc. Bởi vì tôi biết bộ phận mạ vàng là gì. Đó là pháp khí cần thiết của Dương Tiểu Anh Phiêu. Đúng là thứ có thể bán được nhiều tiền. Nhưng nếu muốn biến em bé thành pháp khí, vậy, tại sao hắn ta lại nhét đứa bé xuống cống? Chưa đợi tôi suy nghĩ xong, 501 lại ở trong nhóm nhỏ tiếp tục nói hung thủ. Cư dân 304 là một người rất hung ác. Đừng đánh giá thấp hắn. Chỉ có một điều hắn có thể làm lúc này. Đó chính là diệt khẩu. Đừng nghĩ đây là chuyện hoang đường. Bởi vì những người có thể làm loại hình kinh doanh này, bản thân hắn cũng không phải người bình thường. Không có vấn đề gì, tốt nhất các người nên xuống phòng an ninh và gặp tôi. Tôi sắp đặt câu hỏi, nhưng 404 lại hỏi nhanh hơn tôi. Anh nói anh là cảnh sát, còn thẻ cảnh sát của anh thì sao?